Ok, xin chào đã trở lại với kênh của Midgap. Và trong video lần này thì mình đang đối đầu với một người chơi Yone đi đường giữa, có cái in-game là Yone Solo Mid. Thì mình thấy đây là một trận đấu khá hay khi mà cả hai người chơi sẽ là một người chơi One Champ. Và các bạn lại hỏi tại sao mình lại đánh ở mức danh lục bảo như thế này. Thì bởi vì là mình đang thực hiện thử thách sử dụng mỗi vị tướng Yasuo này để leo danh. Video này thì được tài trợ bởi Vega Shop, cùng với tài khoản đã có sẵn skin cũng như là các thứ. Nếu mà mọi người có nhu cầu mua skin kẻ thuê cũng như là cải thiện danh thì mọi người hãy liên hệ với Vega Shop ở phần tiểu sử nhé. Ok, bắt đầu trận đấu lần này thì mình sẽ đối đầu với Yone đường giữa. Với Yone thì là một chất tướng sẽ luôn luôn mang cái bảng nhịp độ chết người. Thì khi mà mang bảng nhịp độ chết người này ở đầu thì Yone khá là yếu. Nên là mọi người đánh Yasuo thì sẽ có tỷ lệ win chết rất là cao. Đặc biệt là khi mọi người cầm cái điểm ngọc đó chính là quyền năng bất diệt. Đối với mình thì Yasuo quyền năng bất diệt đang là cái điểm ngọc mạnh và hiệu quả nhất. Khi mà Yone cần cái tốc đánh nhiều để sốc đam đến từ vị trí của chiêu 3 thì Yasuo lại cần một lượng hồi phục ở lên rất là lớn. Thế nên là điểm ngọc quyền năng bất diệt đang là một điểm ngọc rất là hiệu quả đối với Yasuo hiện nay. Vừa có máu, vừa cho lượng đam và hồi phục khi mà Yasuo trụ lên, cũng như là khả năng cống rỉa khi mà sử dụng combo EQ có quyền năng bất diệt. Khi mà quyền năng bất diệt kích lên thì cái Q của mình sẽ rất là đau nha mọi người ơi. Nên là cố gắng khi mà đi lên mọi người hãy kích quyền năng, sau đó là lên E và chém tay như là chọc Q. Cái cấp độ 3 đã có, cả hai người chơi thì vừa về ăn cho mình đó chính là cái quả ngọt để có lại khả năng hồi phục. Yone bên phía đối phương thì đánh khá là hay, liên tục sử dụng những chiêu thức để né đi những cái lốc của mình. Mình đoán là người chơi Yone này thì cũng khả năng là một người chơi Smurf nha. Đó, thiêu đốt đã cắm. Đến lúc này mình tiện đến một tình huống mình sử dụng EQ Flash, combo rất là cơ bản và lấy được mạng của Yone. Thì combo này khá là cơ bản, mọi người chỉ việc E sau đó nhấn Q và sử dụng Flash thì mình sẽ vuốt Flash, E nhấn Q và vuốt Flash. Mọi người có thể sử dụng vào trong tập một vài lần thì sẽ quen thôi. Vì Yasuo mới được tăng sức mạnh thì là mình sẽ ưu tiên lên cho mình đó là Yasuo full dam. Thì Yasuo full dam sẽ có cái build đầu tiên đó thì lên cho mình một chiếc giày cuồng nộ. Tình huống này thì mình không biết nữa, nhưng mà có lẽ là Yone cắm mắt đấy rồi nên là Lee Sin đang ping ở lại cam ấy. Nhưng mà có lẽ là Yone thấy cắm mắt rồi nên là khi mà Lee Sin đi thì Yone mới xuất hiện. Đó, mình luôn luôn là mình sẽ khi mà Yone E lên thì mình sẽ cố gắng là mình sẽ sử dụng cái lốc luôn, ulti luôn vào và EQ với chém thường kết liễu mạng Yone. Yone ăn được mạng sát đảo của mình, nhưng mà cũng là đồng thời là một tình huống reset tiền cho những mạng hạ gục lần sau. Tình huống này thì sau khi mà Yone lên thì cũng lên được cái giày và cũng 2 mảnh tốc đánh, dấu hiệu là Yone đang muốn lên cho mình một chiếc gươm vô danh. Thì tình huống này thì mình đang cố gắng là cấu rỉa đối phương, nhưng mà trong một tình huống bất cẩn mình E lên, mình lốc, mình ulti thì lại gặp ngay Nocturne ở bên phía bên kia chạy vừa ăn bãi chim đang chạy ra mid. Lee Sin ping đến cứu nhưng mà không được. Thì Lee Sin cũng cố gắng đổi lại một mạng nhưng mà cũng khó, bởi vì là Yone có cái nhịp độ chết người sẽ chém liên tục. Đó, đầu game thì Yone nhịp độ chết người khi mà được chém thì đam rất là to luôn. Ok, thì mình sẽ quay trở lại lên thôi, cố gắng chạy ra nhanh nhất có thể. Thì Yasuo ở điểm ngọc đầu tiên thì mình sẽ luôn luôn lấy là cái tác động bất chợt để Yasuo có một cái lượng đam khi mà mình lướt E lên mình chọc đam rất là to. Nếu mọi người muốn tham khảo bảng ngọc và trang bị thì hãy xem đến cuối clip, sẽ có trang ngọc và trang bị cho mọi người tham khảo nha. Đó, style step nhẹ là có thể né được ulti Yone. Rất là may mắn là mình không dính cái Q ở phía trước, nếu mà dính cái Q thì chắc chắn là sẽ ăn chọn combo của Yone và có khả năng mất mạng luôn. Kích lốc ở vị trí của cua Blitz thì canh rất là hay. Rồi, E lên, cố gắng lốc trước khi ulti, để bởi vì là khi mà mình ulti xong thì mình sẽ mất cái điểm lốc ấy. Ok, cũng là chém tay, ăn những sách trụ. Ở bên phía dưới thì bởi vì là Blitz bỏ AD mình nên là AD đang bị hai cái CC cứng dồn vào đầu, là chiêu cuối của Ashe và của Leona dồn vào đầu thì Z khó mà bỏ mạng. Thấy team vẫn đang đánh nhau ở dưới thì mình sẽ cố gắng là chọc con rồng. Thì lúc này thì mình không biết là đối phương đã có mắt đây chưa, nên mình cố gắng là mình chọc con rồng, mình tích cái Q mình lốc luôn đấy để cho Nocturne bay vào thì bị giãn lốc của mình. Nhưng mà có lẽ là không phải. Rồi, cố gắng tích lốc xuống, chạy xuống quy trúng Nocturne.
Rồi chém tay liên tục, lúc có mà có ulti thì chém tay liên tục, rất là đơn giản thôi. Tình huống mà ăn rồng xong thì Lee Sin bị Yone ulti chết, Yone lại ăn được một mạng nữa. Thì Malphite khá là hay di chuyển xuống cover team và đợi khi mà mình đến thì mới ulti nha. Thì Malphite đánh mình đánh giá là tình huống rất là hay. Nhưng mà chỉ cần ulti sớm một nhịp thôi là có khi mình chạy không kịp đến là mình phải mất cái tốc biến, hoặc là mình không ulti được thì sẽ bị Yone chém và Malphite sẽ chết ngược. Rồi ok, đó là copy một số bãi quái rừng của đối phương. Tiếp tục là ăn thêm nốt bãi đá của đối phương nữa, không xuất hiện luôn bởi vì là mình biết là Mordekaiser này được nãy giờ được free farm ấy, nên là sẽ còn ulti và mình sẽ cố gắng là chưa ăn xuống sứ giả. Mình sợ là Mordekaiser ulti. Có pha này lốc thì mình cũng chưa ulti vội, rất là sợ Mordekaiser chưa cuối lên người mình. Rồi khi mà Mordekaiser ulti Blitz thì lúc này free sứ giả cho đội mình và lại đợi thì chắc chắn là sẽ không đủ đam giết Blitz đâu. Blitz quay lại hất tung, mình thì cố gắng lốc một cái chứ ulti là không ulti được. Lúc này thì Yone để vị trí đường giữa nên là mình sẽ quay trở về vì sợ là Yone sẽ đẩy và lấy được cái trụ của mình ấy. Ok, chém tay liên tục, cố gắng lướt E, đó, rất là hay luôn. Chém tay và ulti, rất là mạng đơn giản. Thì trong những cái trang bị mà mình đã test qua thì mình cảm giác là vô cực kiếm là một trang bị hoàn hảo đối với Yone và Yasuo ở món trang bị thứ hai. Thì món trang bị thứ hai đối với Yasuo mình sẽ luôn luôn lên cho mình đó chính là một cái vô cực kiếm. Nhiều người sẽ muốn lên huyết kiếm, nhưng mà mình cảm giác là khi mà mình lên cái giờ tốc đánh thì mình sẽ có một cái lượng tốc đánh rất là đủ, thay vì cần thêm một lượng tốc đánh đến từ nội tại của huyết kiếm, cũng như là mình đã có lượng hồi phục đủ đến từ nó từ từ rồi, nên là Yasuo lên một cái vô cực kiếm sẽ rất là khỏe, đặc biệt là khi vừa tăng sức mạnh ở phiên bản vừa rồi. Đồ thứ ba thì đối với một đội hình mà đối phương có khá nhiều sát thương vật lý và khá ít sát thương phép thì mình sẽ chọn cho mình đó chính là Vũ Điệu Thần. DC lại một lần nữa là bị đối phương bắt lẻ. Đó, đấm tay rất là hay vị trí Blitz, mình có ulti thì mình cứ chém thường thôi, hạn chế lốc hoặc là chọc quy những cái pha không cần thiết. Pha này thì chọc quy chém thường, lướt E lên chém thường. Mình thấy là nãy Leona là mất flash nên là mình sẽ cố gắng là trao đổi. Mình đã có bộ đỏ dưới chân nên sẽ chém nó làm chậm. Rồi chọc quy, farm tiếp và đẩy lên cái trụ dưới này. Đối phương vẫn chưa ra, cố gắng là sẽ cố gắng đẩy lính và lấy đi cái trụ dưới của đối phương. Thì lúc này thì cũng đã hết cái lớp giáp trụ nên là chém rất là free luôn. Blitz thì cũng có cái điểm vào phá trụ nên là ăn rất là nhanh, tiến về và lấy cho mình được những mảnh đồ lớn tiếp theo phục vụ cho việc đánh Vũ Điệu Tử Thần. Khi đi cổng ra thì mình thấy ở mid đang đánh nhau thì mình cố gắng mình chạy ra mid xem có ăn được mạng nào không. AD thì lại bị bắt lẻ. Nhưng nay thì ở tầm giữa game thì Snowball rất là ác, kể cả có thọt nữa thì cuộc combo vẫn chết ADC thôi. Lee Sin thì e xịt rồi nhưng mà vẫn cũng muốn đẩy vào. Đây, tầm này thì Nocturne đã có cái điểm có cái kháng chiêu rồi nhưng mà vẫn bay vào và ulti thì lại chết ngược mất. Mình ping đội hình của mình rút lui bởi vì là mình cảm giác là team bạn có nhiều CC và có nhiều thành viên hơn nên là mình ping rút lui. Lúc này thì Nocturne bấm ulti lên bởi vì là Blitz đã bị nhốt nên là chỉ có bay vào người mình thôi. Cố gắng là mình đổi được mạng của Yone, may mắn là mình đã đổi được mạng của Yone rồi. Đã sát down một ca tiền dành cho Ace. Ace thì càng ngày càng xanh, 3-6, một cái súng hải tặc ở trên người. Leona đu vào bắn choáng EZ liên tục, nhưng mà may quá EZ ở trong trụ là không được đam cái liễu. Mình sẽ cố gắng là gia tăng lượng kinh tế thôi. Lúc này thì có gì mình farm được thì sẽ cố farm, nhưng mà vẫn ưu tiên là nhường blue cho rừng. Blitz đấm nhưng mà có kháng chiêu từ vị trí Nocturne rất là khó chịu, không đấm được lên. Nhưng mà đấm được thì mình đã ulti được rồi. Cứ farm thôi, farm liên tục. Lúc này thì mình sẽ muốn đẩy lính ở đường trên nhưng mà nhận ra là lính ở đường dưới của bên đối phương khá là cao ấy, nên mình cố gắng đẩy sau mình sẽ biến về luôn. Đó, Lee Sin bị bắt. Thì bởi vì là tình huống này thì thường một người sẽ ở lại đúng không? Nhưng mà mình nhìn cái thanh máu của Lee Sin là mình thấy thanh máu của Lee Sin không mất, nên là mình quyết định mình biến về luôn để hỗ trợ ADC phòng thủ cái trụ dưới này. Đối phương thì đang lao liên tục đâm vào người của EZ Real.
Ariel thì một con tướng khi bị Leona bắt thì khó mà chạy được. Ace lại tốc biến, thôi mình chém tay mình ăn đại mạng của Leona cũng được. Bị truy đuổi nhưng mà Ace thì nãy tốc biến rồi, chạy khá là nhanh rồi nên mình không truy đuổi nữa. Ok, ăn thêm một mạng. Việc mà đối phương có quá nhiều CC như vậy thì mình sẽ khuyên mọi người lên khăn giải thuật nha. Đó, lốc rất là hay và kéo rất là hay luôn từ vị trí của Blitzcrank. Cũng như là Malphite ulti vào hất tung liên tục, đối phương phải đứng yên luôn, chịu mình đánh thôi. Yasuo khi mà có đồng đội là những vị tướng tanh thì đánh rất là sướng. Tuy nhiên là khi mà mình gợi ý cho các bạn, nếu mà Yasuo đội hình của bạn không có tanh và các bạn không tự tin về khả năng của mình thì các bạn có thể lên tanh đấu sĩ như ngày xưa cũng được nha, không hoàn toàn không sao hết. Về nhà thì đồ thứ ba thì mình sẽ lên cho mình đó búa diều sát thần. Thì búa diều sát thần và cái xuyên giáp thì cung xanh thì mình gợi ý mọi người nên lên búa diều sát thần hơn, vì búa diều sát thần là một cái trang bị khỏe hơn về mặt lượng đam, cũng như là sẽ giúp cho mình có một cái lượng hồi phục. Ở Yasuo thì sẽ có 6 xuyên giáp nên là mình cũng không gợi ý mọi người lên cái cung xanh đâu. Một tiếng tắt đèn nữa cố gắng chạy ra, nhưng mà có vẻ là không đánh nhau ở mid mà đánh nhau ở trên. AD thì bị bắt rồi. Lúc này thì AD bị bắt, team bị hết sát thương. Nhưng mà vẻ là Malphite thì vẫn muốn đánh, Blitz thì chạy lên. Mình cố gắng là mình rút lút chạy về. Mình ping Blitz kéo ai, nhưng mà Blitz thì muốn núp thì không đánh được, không sao. Mất 2 thành viên cũng khá là khó cho team mình, nhưng mà dù lại thì AD cũng không xanh lắm nên là mất cũng sao, có mình đam là đủ rồi. Lúc nãy thì mình đã cố gắng là mình mua khăn giải thuật nhưng mà mình bấm nhầm thú tượng mà mình đi ra ngoài nên không hoàn tác được, nên thôi mình lên đại thú tượng. Thì thú tượng thực ra với Yasuo full dam thì thú tượng khá là yếu, với Yasuo đấu sĩ rất là mạnh nhưng mà đối với Yasuo full dam rất là yếu, vì là Yasuo full dam có một lượng máu rất là thấp, để thú tượng thì scale theo máu, nên là người đánh Yasuo full dam thì nên lên khăn giải thuật để còn được chơi game nha. Nhiều CC vậy là khó chơi game lắm. Đồ cuối thì chắc chắn rồi, nhiều CC thì sẽ có mình một cái chiến giáp thôi. Nếu mà đội hình của bạn đối phương ít CC một tí, ví dụ như chỉ có mỗi Leona thôi, thì mình sẽ lên cho mình đó là cái đao tím nha. Ăn khống chế liên tục rất khó chịu, hất tung lên nhưng mà cũng không chém được, không ulti được luôn, để đi chậm quá. Knock tung vào thì mình chém 2 cái là đi đâu, tầm này quá xanh rồi, đối phương là không có cửa. Tiếp tục là cố gắng đẩy lên. CC thì đang muốn biến về vì lượng máu khá là thấp. Rồi, người này ulti 2 thành viên bắt được AD, đấm tay đến thì Blitz ulti luôn. Có ulti chiều cuối nhưng mà rất tiếc là Modder lại nhốt được một thành viên bên phía mình vào nên là không thể nào mà ăn được. Rồi, vắng là canh Yone phía bên ngoài thôi. Modder thì mình thấy hai bị tướng tanh ôm mà mình không đánh nữa. Team rất là máu luôn. Yone mất tốc biến nên là tạm thời sẽ rút lui, quay về vị trí ăn được con rồng cuối. Thì mình xác định là dừng bên mình trận đấu này thì thực màn trình diễn là không tốt lắm, nên là mình sẽ cố gắng là ăn con rồng này luôn nhá. Kể cả đối phương ra rồi ấy thì mình không tin tưởng vào Lee Sin lắm nên mình sẽ cố gắng ăn thôi. Ra cũng tự gánh mình là một cái cách tốt nhất để lên danh mà. Choáng liên tục. Nhưng mà team mình bù lại cũng có 2 vị tướng tanh bảo kê cho mình nên là mình cũng có được chém ấy. Đó, ăn đây là mình ăn phải 5 cái CC đó, 6 cái CC liên tục. May quá mình lốc được né được cái lốc của Yone, nhưng mà bù lại Yone ulti thôi mình vẫn chết thôi, khó quá. Vẫn cố gắng là ăn được mạng của Yone, phải là hay rồi. Malphite thì có lẽ là sẽ chết đây thôi. Leona đu quá là khó chịu luôn. Khi mình ra thì mình tầm này thì mình đã full đồ rồi. Mình sẽ cố gắng là ăn đi hết những cái bùa lợi quan trọng, bùa xanh, bùa đỏ và 2 con bùa lớn tiêu. Thì mình thấy đánh nhau mình sẽ núp bụng, mình sẽ đợi đồng đội đến chứ mình không được đánh luôn nha, vì mình thấy rừng ở bên dưới. Thì bạn ăn được Baron khá là xui bên mình. Lúc này thì Mordekaiser có bùa Baron, nhưng mà may mắn cho mình là mình vừa kích được hoạt được cái ulti nên là xuyên giáp mình rất là lớn, nên là mình chém Mordekaiser vẫn có đam. Chứ nếu mà không kích được ulti thì mình có lẽ mình đã bị Mordekaiser đam chết rồi. Cũng là ăn đi một vài lượng HP cơ bản để có hồi phục lại. Bị trói nhưng mà mình chém tay Yone vẫn chết. Mordekaiser thì đánh rất là đau, mình chưa kháng phép nên là mình cũng chưa đánh lại Modder. Và tầm này thì có kháng phép cùng cái chiến giáp rồi thì mình đánh hoàn toàn thoải mái nha.
Cái team bạn tele ra ăn mục tiêu lớn thì mình cũng cố gắng chạy ra nhanh hết sức có thể. EZRui có một pha ulti và 2 thành viên bên phía đối phương rất là hay. Nhưng mà EZ thì hơi yếu này, cũng phải nằm xuống thôi. Lốc và chúng thì là mình vào luôn. Tập này thì không kén nữa, dòng sắt hết máu rồi. Liên tục phải chém tay từ vị trí của mình. Cố gắng là chém border nhưng mà bị slow lại nhiều quá từ vị trí của Leona với găng tay băng giá, nên là mình khó mà có thể bắt được vị trí border ấy. Nhưng mà bù lại thì ăn được con rồng gần tuổi. Và mình nghĩ là trận đấu thì đến đây đã có kết quả rồi, từ khi mà team bạn đã hết bùa Baron, vừa kịp lúc là lính bên mình đẩy lên, sẽ đẩy lên thôi, ép nốt một vài đợt lính rồi sau đó sẽ cùng người đồng đội đẩy lính lên và kết thúc trận đấu này. Một trận đấu mà Yasuo quá xanh, full đồ ở phút thứ 19. Thì mình nghĩ là có một cái lý do mà Yasuo mới được update trong phiên bản gần đây, thì đó là bởi vì là những cái trang bị chấn phái của Yasuo hầu như đã bị nerf, từ vô danh này cho đến kia súng năng lượng, kiếm năng lượng đó đều đã bị nerf rồi, nên là mọi người sẽ có muốn một con Yasuo được boost một tí từ máu cơ bản. Trước đây thì máu Yasuo cơ bản, máu Yasuo rất là thấp, nhiều khi là mình full level mình máu còn ngang một con AD bình thường, nên là mọi người thấy là Yasuo được boost lại. Tuy nhiên là giảm cái lượng giáp từ nội tại đi, mà không sao. Yasuo full dam vẫn là một bài rất là mạnh, thay vì mọi người lên đấu sĩ thì lên full dam đánh sướng hơn rất là nhiều. Nó tích lốc và quyền năng khi học giao tranh nha mọi người ơi, rất là quan trọng, hai điểm ngọc rất là quan trọng. Có một dòng ngàn tuổi team nó muốn đánh Lee Sin thì cùng Baron, nhưng mà Baron chưa ra nên là team mình sẽ cố gắng là đẩy đường thôi, phá đi những cái tầm nhìn quan trọng của phía đối phương. Rất là hay luôn. Với kèo đấu Yone Yasuo này thì Yone ở phía đầu game nó sẽ đuối hơn Yone Yasuo, nhưng mà cuối game thì Yone sẽ phải hơn nha. Đó, có ulti mình thắt tùng, mình cứ lao vào chém thôi. Có cái chiến giáp thì mình rất là trâu, cùng với kết hợp quyền năng hồi phục liên tục. Đó, thực sự là combo quyền năng kết hợp với Uzi sát thần là một combo mà đam rất là lớn luôn, kiểu bị đứng tanh không thể chịu được khi mà mình có ulti xong mình chém liên tục. Đó, ăn mạng Moonlighter. Mình trận kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà thấy hay thì cho mình xin một like, một subscribe nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.